Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày mùng 8 tháng Giêng dương lịch năm 2009. Chúng ta đang ở tại chùa Pháp Vân Sông Thường trong khóa an cư Kiến Đông. Chúng ta có 5 giới. Chúng ta có 10 giới. 10 giới sa di nó khác với 10 giới trong kinh Thập Thiện Nghiệp Đạo. 10 giới sa di là 10 giới riêng cho những người xuất gia, tập sự. Còn 10 giới của Thập Thiện Nghiệp Đạo là chung cho tất cả mọi người. Thập thiện nghiệp tức là 10 cái hành động chân chính. Thập thiện nghiệp đạo tức là con đường của 10 cái loại hành động chân chính, 10 loại hành động tốt đẹp, thập thiện nghiệp đạo. The path of the 10 beautiful actions. The path of the 10 good actions. Và kinh này đưa ra 10 giới. Và trong 10 giới này có 3 giới về thân, 3 giới về ý và 4 giới về khẩu. 3 giới về thân tức là sát đạo dâm, không sát, không đạo, không dâm, không tà dâm. Nó thuộc về thân. Không sát sanh, không trộm cướp, không tà dâm là 3 giới thuộc về thân. Và có 3 giới thuộc về tâm là không tham, không sân và không si. Đó là 3 giới về ý. Và còn lại là 4 giới. Và 4 giới về khẩu, về ngữ. Tức là không nói dối, vọng ngữ, không có ý ngữ, tức là không có nói theo dệt, không có lưỡng thiệt. Lưỡng thiệt tức là nói hai lưỡi, double tongue. Và cái giới cuối cùng của ngữ tức là không có ác khẩu. Ác khẩu tức là không có chửi mắng, không có nói những cái lời dữ dằn. Ác khẩu, mạ lị, mắng nhiếc, lên án người ta, chửi mắng người ta gọi là ác khẩu.
Và như vậy thì trong kinh Thập Thiện Nghiệp Đạo, kinh con đường có 10 hành động tốt đẹp đó, thì có tới 4 giới về lời nói. Và chúng ta thấy cái địa vị của khẩu nghiệp rất là lớn. Tại vì chúng ta có thể làm đau khổ, gây ra rất nhiều đau khổ vì cái sự nói năng của chúng ta. Và chúng ta cũng có thể tạo ra rất nhiều hạnh phúc nhờ lời nói của chúng ta. Chỉ cần sử dụng lời nói cho khôn khéo là ta có thể làm hạnh phúc được cho rất là nhiều người, khỏi tốn tiền, tốn bạc gì hết. Và đây là một cái sự luyện tập. Nếu mà muốn thực tập được chánh ngữ thì mình phải luyện tập làm thế nào để mình tránh vọng ngữ, ý ngữ, lưỡng thiệt và ác khẩu. Vọng ngữ trước hết là không vọng ngữ, tức là không nói dối, không có nói sai với sự thật. Không nói sai thật, luôn luôn là phải nói sự thật. Không được nói cái điều sai với sự thật. Đó là cái nguyên tắc. Chúng ta luôn luôn phải tôn trọng sự thật. Nhưng mà trong cái cuộc sống hàng ngày, có khi chúng ta nói sự thật thì nó làm cho người ta mất lòng, người ta đau khổ. Mà sự thật mất lòng. Và khi nói sự thật mà nói không khôn khéo thì người kia có thể đau khổ, người kia có thể chán đời, người kia có thể đi tự tử. Và vì vậy cho nên nói sự thật không có chắc luôn luôn là chuyện tốt. Nói sự thật mà mình phải biết cách nói. Mình phải tìm ra cái cách nói cái sự thật đó như thế nào để có lợi lạc cho người kia và cho thế gian và cho mình. Chứ không phải là bất cứ sự thật nào cũng nói một cách vụng về ra thì nó gây tàn hại hơn là mình không có nói. Nhiều khi mình nói, đâu tôi chỉ nói sự thật thôi mà. Nhưng mà sau khi nói cái sự thật đó ra rồi thì nó có sự khổ đau, nó có sự tuyệt vọng, nó có sự chia rẽ. Thành ra phải có sự khôn khéo trong khi nói, dầu là mình nói sự thật. Phải nói sự thật là cái nguyên tắc. Nhưng mà phải nói sự thật như thế nào để đừng gây khổ đau thì cái đó mới là một nghệ thuật. Mà cái đó phải học mới làm được. Vì vậy cho nên khi mà chúng ta nói rằng tôi chỉ nói sự thật thôi mà, thì đúng là mình nói sự thật đó, nhưng mà mình không có khôn khéo, mình gây đau khổ. Cho nên từ về sau đừng có nói như vậy, tôi chỉ nói sự thật thôi mà. Mình phải nói với lòng từ bi, mình phải nói như thế nào mà người kia có thể chấp nhận được, học hỏi được và tự nhận ra cái sai lầm của họ được. Vì vậy cho nên phải có ái ngữ, phải có thiện ngữ. Cái ngày hôm đó thì ở bên Ấn Độ có đánh bom. Và thầy được mời làm biên tập viên, editor của báo The Times of India. Gọi là nhân cái dịp mà sinh nhật 150 năm của Thánh Gandhi đó. Thì tờ The Times of India biết là có thầy đang ở New Delhi, thành ra mời thầy tới để chăm sóc cái ấn bản hòa bình, tức là Peace Edition của tờ The Times of India. Thì khi mà thầy tới và ngồi với các biên tập viên của nhà báo thì có tin rằng là vừa mới có những cái trận đánh bom xảy ra, bạo động
khủng bố. Và ông chủ nhiệm nói, thưa thầy, trong một cái ngày mà mình tiếp nhận quá nhiều những cái tin xấu như thế này, thì với tư cách phóng viên nhà báo, biên tập viên nhà báo, mình phải làm thế nào? Tại vì tin lành thì rất là ít, mà tin dữ thì rất là nhiều. Và cái tin dữ trước hết nó làm cho chấn động những người ký giả. Rồi trong khi mà những người ký giả bị chấn động đó, bị tuyệt vọng, bị sợ hãi, bị giận hờn, thì những ký giả đó sẽ viết ra những cái bài tường thuật. Nó có thể tưới tẩm hạt giống của sự sợ hãi, bực bội, giận hờn của người đọc. Thành ra câu hỏi của ông chủ nhiệm rất là hay. Bạch thầy, trong một cái ngày mà mình liên tiếp nhận được những cái tin xấu như thế đó, thì với tư cách là một ký giả mình phải làm thế nào? Thì khi mà được hỏi câu đó thì tôi ngồi yên, tôi thở. Và nó có một cái sự im lặng. Mọi người im lặng để chờ trong khi tôi thở. Khi mà tôi thở xong 3 hơi thì tôi nói rằng mình phải nói sự thật. Mình phải báo cáo sự thật, cái gì đã xảy ra. Nhưng mà phải báo cáo như thế nào, để đừng có tưới tẩm hạt giống của sự sợ hãi, sự hận thù, sự giận dữ, sự tuyệt vọng của người đọc. Tội họ lắm. Và vì vậy cho nên mình phải ngồi lại, với tư cách của một người ký giả, mình phải ngồi lại, mình quán chiếu. Mình nói tại sao mà người ta đánh bom như vậy? Người ta phạm vào cái tội ác của sự khủng bố như vậy. Cái tâm họ như thế nào, cái khổ đau họ như thế nào mà họ làm như vậy. Mình quán chiếu. Và khi mình quán chiếu được sâu sắc rồi thì mình thấy rằng những người đánh bom, những người khủng bố là họ có cái thấy, cái nhận thức sai lạc của họ. Họ có nhiều hận thù, họ có nhiều tri giác sai lầm, họ có những cái niềm tin sai lầm. Ví dụ như sau khi đánh bom và giết được kẻ thù rồi thì họ lập tức được siêu thăng lên thiên đường. Thì họ có những cái niềm tin có thể như vậy. Và khi mình quán chiếu như vậy thì mình thấy rõ ràng rằng là những người mà khủng bố đó, họ cũng là nạn nhân của cái sự giận hờn của họ, cái sự tuyệt vọng của họ và những nhận thức sai lầm của họ. Vì vậy cho nên trong tâm mình không có khởi ra cái sự thù hằn, trách móc người kia, mà trong tâm mình có thể khởi ra cái lòng từ bi. Mình muốn làm sao để cho những người đó đừng có bị nạn nhân của chính cái sự căm thù của họ, hay là hờn giận của họ, hay là tuyệt vọng của họ, để họ đừng có làm như vậy nữa. Tại vì hiện bây giờ đang có những người khủng bố, và những người khủng bố đó ngày mai ngày mốt sẽ chết và sẽ gây căm thù. Rồi thì sẽ có những người khác hiện bây giờ chưa phải là người khủng bố, nhưng mà mai mốt đọc những cái tin đó, có sự căm thù đó, có sự giận hờn đó, là sẽ trở thành ra những cái người khủng bố trong tương lai. Và như vậy mình cứ hết đợt khủng bố này tới đợt khủng bố khác. Và do đó cho nên làm sao để cho đừng, trong khi mà mình báo cáo lại những cái tin tức đang xảy ra, thì làm sao mình tưới tẩm được cái hạt giống từ bi, hiểu biết của người độc giả, và đừng làm cho cái hạt giống của sự hận thù, lo lắng, sợ hãi, tuyệt vọng của họ bị tưới tẩm. Và như vậy tội cho họ khổ đau. Và trong số đó cũng sẽ có những người tuyệt vọng rồi trở nên những người khủng bố. Thì tôi còn nhớ cái bữa đó, khi mà tôi nói như vậy, nó giống như là một bài phát thoại ngắn. Và tất cả các vị biên tập viên của nhà báo ngồi lắng nghe rất là chăm chú.
Vấn đề không phải là mình che giấu sự thật. Vấn đề là mình phải nói sự thật. Nhưng mà mình phải nói như thế nào để trong khi nói sự thật thì người ta không có trở thành nạn nhân của sự tuyệt vọng hay là hận thù. Và muốn như vậy thì mình phải quán chiếu, mình phải có cái trái tim từ bi, phải có cái trí tuệ. Và đó là phận sự của những nhà báo. Thường thường khi mà có một nhà báo tới phỏng vấn thì mình tìm cách nói chuyện với họ và tưới tẩm những cái hạt giống tốt của họ và khuyên họ làm thế nào để sử dụng cái ngòi bút của họ, cây viết của họ để viết ra những cái bài tường thuật, những cái bài bình luận có khả năng tưới tẩm hạt giống thương yêu và hiểu biết nơi người đọc. Và đây là cái phương pháp của tôi. Mỗi khi mà có một nhà báo tới phỏng vấn là tôi tìm cách nói chuyện với người đó như là người nói chuyện với người. Và có rất nhiều khi tôi đã gây cảm hứng cho nhà báo. Tôi nói anh chỉ có thể trở nên một vị Bồ Tát, làm vơi bớt đau khổ cho người nếu anh chỉ biết viết những cái bài tường thuật, những bài bình luận mà nó có khả năng tưới tẩm được hạt giống hiểu và thương ở nơi người đọc của anh hay của chị. Thì có nhiều người họ rất cảm động, họ nói tôi sẽ làm như vậy thầy, tôi nguyện tôi sẽ làm như vậy. Và vì vậy cho nên cái giới, giữ cái giới không vọng ngữ nó là cả một cái nghệ thuật và mình có thể học hỏi suốt đời mà vẫn chưa hết. Ý ngữ tức là có ít mà nói ra nhiều. Là cố ý làm lớn chuyện. Nó xấu một chút thì nói xấu rất là nhiều. Nó tốt một chút thì nói tốt nhiều, gọi là ý ngữ. Ý ngữ tức là nói theo dệt, đặt bày ra, đặt bày nói thêm, gọi là theo dệt ra, thêm thắt vô. Đôi khi nói cho đã cái miệng của mình, theo dệt ra cho thật nhiều. Đôi khi nó chỉ có 1% sự thật thôi, còn 99% kia là toàn là chuyện mình đặt bày ra không, gọi là theo dệt, nói theo dệt. Và mình cho người khác một cái hình ảnh rất là khác với sự thật. Cái đó là một cái loại vọng ngữ. Lưỡng thiệt tức là nói lưỡi hai chiều, tức là tới với người này thì nói như vậy, mà tới với người kia thì nói khác hơn. Và rốt cuộc là hai người họ thù hằn nhau, họ hiểu lầm nhau. Và cái mục đích, cái hậu quả là gây chia rẽ giữa người này và người khác. Và tạo ra đau khổ rất là nhiều, gọi là lưỡng thiệt. Và ác khẩu tức là nói nặng, chửi mắng, nhục mạ. Trong 5 giới của chúng ta đó, thì chỉ có một giới về ngữ thôi.
là giới không nói dối thôi. Và cái giới trong không nói dối đó thì phải bao gồm hết cả 4 cái đó, là không có vọng ngữ, không có ý ngữ, không có lưỡng thiệt và không có ác khẩu. Vì vậy cho nên trong cái giới thứ tư này mình phải làm thế nào để có những cái chi tiết như vậy, những cái khía cạnh như vậy của chánh ngữ. Mình phải đưa vào trong 5 giới của mình cả 4 cái giới này về ngữ, về khẩu nghiệp, về ngữ nghiệp. Và trong giới tiếp hiện thì 14 giới tiếp hiện thì mình chỉ có 2 giới về ngữ. Và sau này khi mà mình tu chính giới tiếp hiện thì mình cũng phải đưa 4 cái giới này đi vào cho nó đầy đủ. Cái giới thứ tư của 5 giới tuy là nói về khẩu nghiệp, về lời nói, nhưng mà nó đi đôi với là cái nghe. Một bên đó là lỗ tai, một bên là con cái miệng để nói và lỗ tai để nghe. Và cái giới thứ tư mà mình đang hành trì đó, trong cái giới thứ tư mà mình đang hành trì đó, thì cái ái ngữ nó đi đôi với cái lắng nghe với tâm từ bi. Và khi mà mình có khả năng lắng nghe với tâm từ bi, mình hiểu được, mình thấy được những nỗi khổ niềm đau của người khác, thì tự nhiên trong lòng mình nó êm dịu trở lại, và nó phát sinh ra cái chất liệu từ bi ở trong trái tim. Vì vậy cho nên mình nói lời ái ngữ rất là dễ dàng. Nói lời ái ngữ rất là dễ dàng. Cho nên cái lắng nghe nó phải đi đôi với cái ái ngữ. Và muốn lắng nghe là một cái loại quán chiếu. Quán chiếu không phải là chỉ quán chiếu bằng con mắt, mà phải quán chiếu bằng cái lỗ tai. Quán chiếu bằng con mắt thì cũng có thể thấy được những nỗi khổ niềm đau, mà dùng cái lỗ tai để lắng nghe cũng có thể thấy được những cái nỗi khổ niềm đau của người kia. Đều gọi là quán hết. Quán tự tại, quán thế âm, lắng nghe âm thanh của cuộc đời. Quán thế âm tức là lắng nghe, mà lắng nghe cái âm thanh đó. Và khi mà mình dùng con mắt và lỗ tai của mình để quán thì mình thấy được nỗi khổ niềm đau của người kia, và tự nhiên chất lượng từ bi nó tràn đầy, và mình biết nói lời ái ngữ. Con xin tập quán chiếu để thấy được những khổ đau và khó khăn của người khác, để có thể dễ dàng sử dụng được các phép ái ngữ và lắng nghe, nhằm giúp lấy đi những tri giác sai lầm nơi người ấy.
và có thể đem lại hòa giải. Đem lại hòa giải trong phạm vi bạn hữu, lứa đôi, gia đình, cộng đồng, quốc gia, xã hội, và để xây dựng tăng thân làm nền tảng cho sự thực tập của nhiều người. Mình có thể thêm vào những cái như vậy. Nó cũng thuộc về phạm vi của giới thứ tư, là mình phải dùng con mắt, lỗ tai của mình để quán chiếu, để xúc chạm được những cái nỗi khổ niềm đau của người khác, của những cái nhóm người khác. Và lúc đó mình có thể sử dụng được dễ dàng các phép ái ngữ và lắng nghe. Và khi sử dụng được ái ngữ và lắng nghe thì mình có thể giúp những người kia lấy ra khỏi những cái tri giác nó làm cho họ đau khổ. Và do đó mình có thể đem lại cái sự hòa giải trong phạm vi lứa đôi, trong phạm vi bằng hữu, trong phạm vi gia đình, trong phạm vi cộng đồng, quốc gia và xã hội. Và nhất là mình có thể tạo dựng ra được một cái đoàn thể, một cái tăng thân. Một tăng thân đẹp, một tăng thân có hùng, có lực, có thể làm chỗ nương tựa, tu tập cho nhiều người. Đó là một vài ý có thể có trong khi đọc lại giới thứ tư, quý vị có thể đem vào trong đó. I vow to practice looking deeply, to see the suffering and difficulties in the other person, so that my practice of loving speech and compassionate listening can help remove my wrong perception in myself, in my groups, and in others, and bring about peace and reconciliation in our relationship with friends, family, community, nation, society, and to help build sanghas, supporting the practice of many people. Tức là khi mình thực tập ái ngữ và lắng nghe, không những mình giúp lấy ra được những cái tri giác sai lầm và những cái khổ đau của người kia, mà mình cũng có thể lấy ra khỏi mình những cái tri giác sai lầm và những khổ đau của mình. Và như vậy thì cái giới thứ tư này nó sẽ sâu hơn. Vậy cho nên quý vị nhớ ráng đem tất cả những cái chiều sâu này đi vào giới thứ tư. Giới luật cao siêu mầu nhiệm. Và đưa 4 cái giới của thập thiện vào. Con nguyện không nói dối, không nói lời thêu dệt, không nói lời hai chiều và không dùng lời ác ngữ, không phỉ báng và chua chát, không nói những lời nịnh nọt. Con tập nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được? Con nguyện nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được? Nếu mà không đàng hoàng thì nói người kia đứng tim chết liền. Bây giờ báo một cái tin, dầu là tin mừng, người kia vừa trúng số đậu đắc thì ông ta cũng có thể đứng tim chết liền. Hay là báo một cái tin báo tin dữ mà không biết cách báo thì người kia cũng có thể xíu rồi chết luôn. Cho nên nói sự thật cũng khó, chứ phải dễ, phải học. Con tập nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được và để có thể tưới tẩm được những hạt giống hiểu biết, tha thứ, bao dung của những người nghe con. Giới thứ tư là một cái phương tiện làm hạnh phúc rất lớn. Và mỗi người trong chúng ta đều có thể tu tập để có thể sử dụng được lời nói của chúng ta để làm hạnh phúc
cho người, cho đời. Lời nói có thể giết người, lời nói có thể tạo ra khổ đau rất là nhiều, nhưng mà lời nói có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc, hòa giải được. Hôm trước chúng ta có nói tới cái danh từ gọi là siêu đạo đức học, meta ethics. Siêu đạo đức học là một cái môn triết học rất là quan trọng hiện bây giờ, tại vì nó có thể làm nền tảng cho các cái ngành đạo đức học khác. Chúng ta có một ngành đạo đức học gọi là đạo đức học thuyết minh. Đạo đức học thuyết minh hoặc là đạo đức học miêu tả. Tiếng Anh gọi là descriptive ethics. Descriptive. Miêu tả. Cái phần sự của cái triết học này là để miêu tả thôi, chứ không phải là khuyên người nên làm cái này hay là không nên làm cái này. Chỉ nhận xét, chỉ nghiên cứu và nói ra cái quan điểm thiện ác, chánh tà, những cái nền đạo đức nó có mặt trong xã hội này, trong xã hội kia, là chỉ có phần sự miêu tả thôi, cho chúng ta thấy được cái sự thật. Và không có ý định muốn khuyên ta nên làm cái này và không nên làm cái kia. Cái đó gọi là đạo đức học miêu tả. Cũng ví dụ như là nói về cái chế độ nô lệ. Ở Trung Quốc ngày xưa chế độ nô lệ như thế nào, người đi ăn đi ở như thế nào, làm đầy tớ như thế nào. Ở Tây Phương người ta buôn bán những người nô lệ như thế nào. Và thế kỷ này, thế kỷ kia người ta đối xử với những cái người nô lệ như thế nào. Và qua những cái biến động xã hội thì người ta thay đổi quan niệm và sẽ có giải phóng cho những người làm nô lệ như thế nào, thân phận người nô lệ như thế nào. Đó là thuộc về cái phạm vi của đạo đức học miêu tả, descriptive ethics. Nó rất là có lợi. Ví dụ như là diễn tả cách hành xử trong gia đình, cha mẹ với con cái, mẹ chồng nàng dâu, cách thức cưới hỏi, tất cả những cái đó ở trong mỗi xã hội thì cái ngành đó nó nghiên cứu về các nền đạo đức ở trên thế giới, và nó diễn tả lại như vậy thôi để cho người ta thấy, người ta hiểu
Còn cái đạo đức học kia gọi là prescriptive. Ethics là đạo đức học quy định. Đạo đức học quy định có nghĩa là cái thứ đạo đức học á, nó đưa ra những cái đề nghị là mình nên làm cái này thì mới có hạnh phúc, và không nên làm cái kia để cho đừng đau khổ. Cũng như là ông bác sĩ cho tòa là nên uống thuốc này, không nên ăn những cái đồ sống xít này cái nọ để thêm bệnh, gọi là prescriptive, tức là quy định, chỉ định, ra lệnh. Như là 10 cái commandment ở trong Cơ Đốc giáo là nó thuộc về đạo đức học quy định. Không có nên giết người, không có được giết người, không có được nói dối này cái nọ, là quy định. Và 10 giới của mình cũng vậy, 10 giới cũng thuộc về đạo đức học quy định. Nó và khi mình đã dùng một cái danh từ gọi là đạo đức học tiêu chuẩn. Tức là normative và ethic. Thì cái 10 giới này cũng như 5 giới của mình nó thuộc về cái đạo đức học tiêu chuẩn. Và đạo học tiêu chuẩn nó thuộc về đạo đức học quy định, prescriptive. Mà 10 cái giới do Thượng Đế phán truyền nó cũng thuộc về đạo đức học tiêu chuẩn. God commandment thì cũng thuộc về tiêu chuẩn, cũng thuộc về quy định phải làm cái gì, làm cái gì. Ở đây thì đạo đức học quy định, đạo đức học tiêu chuẩn cho mình biết cái này là đúng, cái này là sai, cái này là thiện, cái này là ác, cái này là tốt, cái này là xấu. Nó có tiêu chuẩn rõ ràng. Nó có những cái thước đo, nó có những cái mốc để cắm, để chỉ định những cái ranh giới của cái đúng và sai, thiện và ác, chánh và tà, tốt và xấu, gọi là quy định. Nhưng mà cái siêu đạo đức học này nó vượt thoát hai cái này, đặt vấn đề một cách căn bản. Anh nói tốt là cái gì, xấu là cái gì. Anh phải cho tôi hiểu, tôi biết là trong khi anh nói lành và dữ thì anh muốn nói cái gì, lành là cái gì, anh muốn nói cái gì, dữ là thế nào. Tức là đi tìm cái gốc. Vậy cho nên siêu đạo đức học nó có một cái, trước hết là nó đặt vấn đề về ngữ nghĩa. Ngữ nghĩa tức là cái ý nghĩa thật sự của cái chữ đó. Ví dụ như trước khi mình đàm luận với cái vấn đề là có Thượng Đế hay là không, thì mình có thể tốn rất là nhiều thời giờ mà không đi đến đâu, là tại mình chưa đồng ý Thượng Đế là cái gì đã, rồi mới nói có hay là không được.
Mình phải đồng ý với nhau Thượng Đế là cái gì được trước đã, rồi thì mình mới đi tới cái chuyện Thượng Đế có hay là không được. Vì vậy cho nên mình có cái danh từ đó, nhưng mà mỗi người hiểu cái danh từ đó một cách khác nhau. Vì vậy cho nên mình không có thể nào đồng ý được. Vì vậy cho nên siêu đạo đức học trước hết bắt buộc của chúng ta phải xét lại những danh từ, những ý niệm của chúng ta đang có. Anh nói cái này là tốt, cái này là xấu, cái này là đúng, cái này là sai. Nhưng mà thế nào gọi là tốt, thế nào gọi là xấu, nó rất là hay. Nó thuộc về cái đấy gọi là semantic. Cái phạm vi đó gọi là semantic, gọi là ngữ nghĩa. Cũng như khi mình nói tới Niết Bàn thì mình nói mục đích của cái sự tu tập là đạt tới Niết Bàn. Rồi người ta hỏi Niết Bàn có hay là không có, Niết Bàn ở đâu? Thì trước khi đặt những vấn đề như vậy thì hỏi Niết Bàn là cái gì? Anh dùng cái chữ đó nhưng mà anh hiểu cái chữ đó là như thế nào? Anh chỉ có một cái khái niệm thôi và anh dùng một cái danh từ và mình chơi chữ với nhau thôi, chứ mình không có đồng chạm tới cái sự thật. Thì kỳ trước á, mình có nói tới cái gọi là Phật sinh bất nhị đó. Tức là Phật và chúng sinh đó, không phải là hai cái thực tại riêng biệt. Thì cái này nó có dính tới nghĩa học. Tại khi chúng ta nói Phật thì chúng ta nói Phật như là một cái thực tại nó đối lập với là chúng sanh. Tại chúng sanh là mê mờ, là trầm luân, là khổ đau. Còn Phật là sáng suốt, là trí tuệ, là từ bi. Là hai cái đó là hai cái ngược nhau, giống như tay trái và tay phải. Tay trái và tay phải. Vậy thì khi mà chúng ta nói tới Phật sinh bất nhị là chúng ta bắt đầu đặt vấn đề Phật là cái gì, mà chúng sanh là cái gì. Hai cái đó là hai cái như thế nào mà mình gọi là không phải là hai. Mình phải có một cái ý niệm rất là rõ ràng về Phật và về chúng sanh. Và trong khi quán chiếu thì mình thấy rằng giữa Phật và chúng sanh nó có một sự liên hệ mật thiết. Tức là ngoài chúng sanh không thể nào có Phật được. Và ngoài hễ là chúng sanh là có Phật tánh ở trong con người. Và vì vậy cho nên khi mà thấy được cái điều đó thì mình mới hiểu được Phật là cái gì và chúng sanh là cái gì. Còn khi mà mình nghĩ là Phật là một cái gì nó hoàn toàn đối lập với chúng sanh, nó nằm ngoài chúng sanh, lúc đó mình chưa hiểu Phật là gì và chúng sanh là gì. Hệ Phật á, tức là phải từ chúng sanh mà ra. Mà hệ chúng sanh thì thế nào cũng thành Phật. Gọi là Phật sanh bất nhị. Thì đứng về phương diện Thượng Đế cũng phải như vậy. Thượng Đế thường được gọi là tạo hóa, là creator. Và mình cũng như thế giới gọi là tạo vật. Tạo vật tức là cái mà được tạo ra. Thì nó có cái sự liên hệ gì giữa tạo hóa và tạo vật? Nếu không có gì liên hệ cả thì làm sao mà có thể tạo ra được? Nó phải có một cái liên hệ nào đó. Ví dụ như cái bàn với người thợ mộc
nó có sự liên hệ nào đó. Cũng như là lá xôi nó nằm trong lòng đất, đất nó được làm bằng lá xôi, thì nó có cái liên hệ như vậy. Và nếu mà mình nói Thượng Đế là một thực tại hoàn toàn tách biệt ra khỏi cái vật thụ tạo, tức là thế giới được tạo ra, thì mình không có thấy được cái sự liên hệ giữa đó. Và vì vậy cho nên cái ý niệm của mình về Thượng Đế nó sai lạc, cái ý niệm của mình về tạo hóa nó sai lạc, và ý niệm về cái vật được tạo ra cũng sai lạc. Creator với creative là hai cái thực thể nó nằm ngoài nhau. Và vì vậy cho nên đứng về phương diện ngữ nghĩa thì đạo Phật rất là cẩn thận. Ở trong cái truyền thống duy biểu học, nó có cái phép quán gọi là tứ tầm tư. Tứ tầm tư tức là 4 cái phương pháp nghiên cứu, sưu tầm, quán chiếu. The four investigation, the four ways of investigation. Quán chiếu, nghiêng tầm, investigation. Thì cái thứ nhất á, là tên gọi, danh tầm tư. Danh tầm tư tức là cái tên gọi. Phật là một tên gọi, chúng sanh là một tên gọi, niết bàn là một tên gọi, thiện là một tên gọi, ác là một tên gọi. Và đạo đức học, siêu đạo đức học hỏi anh nói thiện nghĩa là sao? Thiện nó có liên hệ gì tới ác? Thế nào gọi là thiện, thế nào gọi là ác? Thế nào gọi là chánh, thế nào gọi là từ? Nama tức là danh. Và trước hết là mình phải quán chiếu vào trong cái danh từ đó, phải nghiên cứu cái danh từ đó. Nó thuộc về cái phạm vi ngữ nghĩa, semantics. Để thấy rằng nhiều khi đó chỉ là một cái giả danh thôi, mà không có sự thật. Nó chỉ là một cái giả danh thôi, chứ không phải là sự thật, một cái mere designation. Một cái prashnapti, tức là một cái giả danh. Muốn đi sâu vào trong cái nền đạo đức học Phật giáo á, mình phải có nhiều công phu lắm. Dầu cho nghiên cứu về 5 giới cũng vậy. Ví dụ như trong cái bài tập để buộc thở, để buộc ngồi, mình khỏi thở, mình khỏi ngồi á, thì mình bắt đầu bằng cái bài tập đó,
nó có buộc và nó có mình. Có buộc và có mình như là hai thực thể riêng biệt. Nhưng mà buộc là một cái danh từ và mình cũng là một danh từ. Và cả hai danh từ đó đều là những giả danh hết. Đều là những cái conventional designation. Và cái này sâu lắm. Cái này nó thuộc về ngữ nghĩa học, semantics, rồi nó đi sâu vào cái bản thể học. Ban đầu thì mình thấy có hai. Mình thì làm biếng thở, làm biếng ngồi thiền, nhưng mà buộc thì rất thích thở và thích ngồi thiền. Vì vậy cho nên mình để buộc thở, để buộc ngồi, mình khỏi thở, mình khỏi ngồi. Và buộc đang thở, buộc đang ngồi, buộc thở rất là đều, rất là nhẹ, và buộc ngồi rất là thẳng. Và trong khi buộc thở, buộc ngồi như vậy thì mình cũng được ké, mình cũng được thở, mình cũng được ngồi. Ban đầu thì mình nói để buộc thở, để buộc ngồi, mình làm biếng, mình khỏi thở, mình khỏi ngồi. Ai về khi thấy buộc thở, buộc ngồi đẹp quá, mình được hưởng, rồi mình nói để buộc thở, buộc đang ngồi, mình được thở, mình được ngồi, thích quá. Thì trong hai cái câu đó, hai câu đầu đó của cái bài kệ thì buộc là khác, mình là khác. Buộc là một thực thể riêng biệt, còn mình là một thực thể riêng biệt. Mình bắt đầu như vậy. Rồi tới câu thứ ba, buộc là thở, buộc là ngồi, mình là thở, mình là ngồi. The Buddha is the breathing itself. Buộc chính là cái hơi thở đó. Khi mà buộc thở thì hơi thở của buộc rất là có phẩm chất, rất là nhẹ, rất là an lạc. Và chính cái hơi thở nhẹ và an lạc đó là buộc đó. Chứ đi tìm buộc ngoài cái hơi thở nhẹ và an lạc đó thì không có thấy đâu. Thành ra khi mà mình đi tìm sự thật, mà mình có thể bị kẹt vào một cái danh từ, một cái giả danh. Và nếu mình may mắn mình tìm được cái sự thật, gọi là sự hay là nghĩa, vastu, đây là Phật và đây là hơi thở của Phật, có buộc. Khi mà buộc bước chân đi á, thì bước chân mà buộc sao mà nó nhẹ nhàng, nó thảnh thơi, nó vững chãi, nó hạnh phúc. Thì mình nhận ra buộc nơi cái bước chân đó. Ngoài bước chân đó không có buộc. Và nếu mà quý vị thực tập cái bài này cho khéo thì quý vị thấy buộc đang ngồi rất là thẳng, buộc đang thở rất là nhẹ. Và mình nhận ra buộc trong cái thế ngồi đó, trong cái hơi thở đó. Cho buộc ngoài ra không có buộc. Ngoài cái hơi thở nhiệm màu đó và ngoài cái thế ngồi vững chãi đó, làm gì có buộc nữa. Buộc là thở, buộc là ngồi. Mình là thở, mình là ngồi. Mình đừng có tưởng rằng ngoài hơi thở và ngoài cái thế ngồi này còn có cái mình ở ngoài. Thành ra từ câu thứ ba trở đi á, là mình bắt đầu nhờ cái ngữ nguyên học á, ngữ nghĩa học á, nhờ cái quán chiếu tâm tư mà mình đi tới cái sự thật. Tại sao mình nhận ra được buộc? Mình nhận ra được buộc là tại vì cái hơi thở của Ngài, cái dáng đi của Ngài, cái thế ngồi của Ngài, cái lòng từ bi của Ngài. Ngoài những cái đó làm gì có buộc nữa. Mà sự thật là như vậy. Làm thế nào có buộc ngoài những cái đó? Phải buộc chỉ là những cái đó thôi. Cũng như là đám mây làm gì có ngoài những cái giọt nước rất là nhỏ li ti.
lấy tất cả những cái giọt nước li ti kia làm gì có đám mây nữa. Thì Bụt cũng vậy. Bụt là một cái giả danh, a conventional designation, như là một cái tòa cụ. Nhìn cho kỹ thì mình thấy vải, mình thấy vỏ đậu, mình thấy công tác cái kim cái chỉ nó may lại. Nhìn thật kỹ thì thấy tất cả những cái đó. Mà ngoài những cái đó làm gì có cái gối ngồi nữa, làm gì có tòa cụ. Tòa cụ là một cái giả danh, một cái conventional designation. Mình đi tìm tòa cụ ngoài những cái kia thì không có thể có được. Mình tìm cái tòa cụ ngoài vải, ngoài bông gòn, ngoài cái công phu may tòa cụ, thế làm gì có tòa cụ được. Vì vậy cho nên tòa cụ là một cái giả danh, là một cái conventional designation. Và mình bỏ cái danh, bỏ được cái danh từ, mình đi tìm tới được cái sự thật. Cái đó gọi là cái second investigation. Mình đi tìm mình cũng vậy. Mình là Elizabeth. Elizabeth là ai? Mình bỏ cái giả danh đó đi tìm cái sự thật của Elizabeth. Những cái sắc đó, cái thọ đó, cái tượng đó là Elizabeth đó. Ngoài ra không có cái Elizabeth độc lập. Thì Phật cũng vậy. Phật là từ những cái yếu tố không phải Phật như là chúng sanh mà làm ra. Đó. Và vì vậy cho nên cái câu thứ 3 của bài tập mình á, là buộc là thở, buộc là ngồi. Mình phải khéo léo để nhận ra buộc trong hơi thở, trong thế ngồi và trong cách tiếp xúc của Ngài, chứ đừng đi tìm một cái buộc ngoài những cái đó. Cũng như đừng có đi tìm cái tòa cụ ngoài những cái mình có thể nhận diện. Ngoài những cái đó làm gì có tòa cụ. Tòa cụ là những cái đó đó. Thì cách Ngài thở, cách Ngài ngồi, cách Ngài đi, cách Ngài mỉm cười, cách Ngài xử sự, đó là buộc đó. Đừng đi tìm một buộc ngoài những cái đó. Mà cái này rất là khoa học, rất là dễ hiểu. Buộc là thở, buộc là ngồi. Đi tìm chi nữa? Mình là thở, mình là ngồi. Mình đi tìm mình đó. Ngoài bước chân, ngoài hơi thở của mình đâu còn nữa. Đó là câu thứ 3. Câu thứ 3 của mình đưa mình tới sự thật. Và mình vượt thoát cái gọi là giả danh. Vượt thoát gọi là giả danh. Và thường mình bị kẹt vào giả danh rất là nhiều. Cho nên cái semantics là cái môn học này á, nó giúp cho mình đừng có bị kẹt vào danh từ, kẹt vào cái tên gọi. Và cái nền triết học này nó lấy cảm hứng từ một cái nền triết học gọi là chủ nghĩa thực chứng luận lý, gọi là logical positivism. Logical positivism. Mà khởi xướng là Auguste Comte. Auguste Comte. Sau những cái nhà triết học khác mới phát triển ra và đặt những câu hỏi rất là thực tế. Anh nói thiện, thế nào gọi là thiện? Anh nói ác, thế nào là ác? Anh đừng có chơi với danh từ. Anh đừng có làm cho người ta kẹt vào danh từ. Phải đi đến cái thật, what do you mean? Đó, cái đó gọi là ngữ nghĩa học. Trong đạo Phật cái này rất là quan trọng. Là trong đạo Phật nói rằng tất cả những danh từ như là tôi, anh, buộc chúng sanh đều là những cái giả danh. Và mình đừng bị kẹt vào những giả danh.
mình trong 4 cái tâm tư for investigation, mình phải buông bỏ cái tên để mình tìm tới cái sự thật, rồi rốt cuộc mình cũng phải buông bỏ cái mình gọi là sự thật. Prajnati tức là giả lập, giả danh hay giả lập. Tự tánh Svabhava. Bây giờ mình đi tìm tới cái tự tánh của nó. Tự tánh tức là cái bản chất của nó. Mình rời bỏ cái danh từ rồi ha. Mình rời bỏ cái danh từ tọa cụ rồi, mình đi tới cái tọa cụ. Nhưng mà chính cái vải, cái vỏ đậu, cái Phật Minh Tuyệt, tất cả những cái này mình phải đi tìm cái bản chất của nó. Tại vải cũng là một giả danh. Vải nó được làm bằng những chất liệu không phải là vải. Ban đầu thì mình thấy con rắn, thấy sợi dây, mình tưởng là con rắn. Rồi mình hoảng sợ. Nhưng mà sau khi tỉnh hồn lại mình thấy không phải là con rắn, thì mình thả được con rắn rồi. Nhưng mà sợi dây, nhìn cho kỹ thì sợi dây nó cũng là giả danh. Nhìn cho kỹ thì ở đó là chỉ có gai thôi, chỉ có cái chất gai, một cái thứ cây mà người ta bền lại thành ra sợi dây. Gai tức là ma cây gai ấy. Cái gai là họ trồng rồi họ cắt ra rồi họ giả ra rồi họ xe lại thành chỉ cây gai đó. Thì nhìn vào sợi dây thừng thì chỉ thấy gai thôi, cái chất gai thôi, và dây thừng nó trở thành giả danh. Và từ từ như vậy mình đi tìm tới cái bản chất đích thực của sự vật. Cái đó gọi là Svabhava, là tự tánh. Là giống như là sự vật nó có cái nature, có cái tự tánh, nhưng mà mình đi tìm tự tánh cũng không có, gọi là tự tánh không. như là cái bông, cái hoa. Hoa là một cái giả danh. Nhìn cho kỹ thì trong hoa này chỉ có ánh sáng mặt trời, chỉ có đám mây, chỉ có mưa, chỉ có hạt giống. Ngoài những cái đó thì không có hoa. Cái đó là từ danh mà đi tới sự. Bây giờ từ sự đi tới bản chất, tức là đi tìm cái bản chất của nó. Và khi mà tìm tới bản chất của nó, tức là tìm cái ontology. Từ semantics mà đi tới ontology, tới cái bản chất. Và Tây phương có những cái nền triết học họ nói là cho là Thượng Đế là bản chất của thực tại. God is the ground of being. Đó là the ontological ground of being. Và trong khi mình tụng tâm kinh á, thì mình được học rằng cái bản chất, cái ontological ground của vạn vật là không, emptiness. Dùng cái chữ emptiness tức là không đó, shunyata. Ở trong đạo Bụt không có dùng chữ God, nhưng mà dùng chữ shunyata.
là không. Và cái chữ không này á, nó có cái nghĩa rất là sâu. Cái không này không có nghĩa là cái không nó đối ngược lại với cái có. Và cái không này là sự vắng mặt của cả cái có và cái không. Nó siêu việt ra khỏi có và không. Thì trong đạo Phật mình có thể gọi cái không đó là cái bản thể, cái bản chất, cái tự tánh. Tự tánh là không. Và nói tới không thì là vượt thoát những cái cặp đối nghịch là không sanh cũng không diệt, không dơ cũng không sạch, không thêm cũng không bớt, không có cũng không không. Và đó là cái thấy của đạo Phật về vấn đề tự tánh. Có khi mình gọi là niết bàn, có khi mình gọi là chánh như, có khi mình gọi là sunyata là không. Và cái đó là cái nền tảng của tất cả. Thì siêu đại đức học nó muốn tìm đi tới cái gốc đó. Thì ở Đông Phương á, nó có quan niệm về đạo. Lão Tử là một người sinh ra vào khoảng đồng thời với Đức Thích Ca. Ở trong Đạo Đức Kinh á, có cái câu như thế này: có một cái nó do cái sự hỗn độn mà thành, nó sanh ra trước cả trời cả đất, trước cả trời đất. Và cái đạo này nó tương đương với cái không ở trong đạo Phật. Hữu vật hỗn thành. Có một cái vật nó do sự trộn lẫn với nhau mà nó thành, mà nó sinh ra trước khi có trời và có đất. Và nó rất là yên, nó rất là vắng lặng. Nó đi khắp nơi mà nó không biết mỏi. Tôi không có biết tên của nó, tôi tạm gọi nó là đạo. Và tôi không có thể diễn tả được nó, tôi tạm nói nó là lớn. Đó là Đạo Đức Kinh. Thì đây là cái nguyên văn. Hữu vật hỗn thành, viết chữ Hán Việt cho mau. Hữu vật hỗn thành. Có một cái vật đó, có cái đó, nó do sự hỗn hợp mà sinh ra. Tiên thiên địa sinh. Tức là nó sinh ra, nó có mặt trước cả trời, trước cả đất. Tịch hề, liêu hề. Tịch hề, liêu hề.
nó rất là vắng lặng, tịch liêu, nó vắng lặng, nó giống như là niết bàn vậy. Nó không có thể dùng danh từ mà không có dùng danh từ, dùng khái niệm mà diễn tả được. Nó rất là im lặng, giống như niết bàn vậy. Tịch hề liêu hề. Tịch liêu đó, tịch liêu là nó rất là vắng lặng, very silent. Độc lập, nhi bất cải. Nó đứng một mình mà không có thay đổi. Chu hành, nhi bất đãi. Nó đi khắp nơi mà không có mỏi mệt. Đi khắp nơi mà không biết mỏi mệt. Ngô bất tri kỳ danh. Tôi không biết tên của nó là cái gì. Ngô bất tri kỳ danh. Tôi không biết tên nó là cái gì. Từ chi viết đạo. Gọi nó là đạo. Đạo. Cưỡng vi chi danh viết đại. Ép buộc nó, gọi nó là lớn. Đại. Thì ở Đông Phương nó có cái khái niệm về đạo là cái bản thể, là cái tự tánh của vạn sự vạn vật. Nhưng mà ở đây mình có bỏ sót mấy chữ. Khả dĩ vi thiên địa mẫu. Khả dĩ vi thiên địa mẫu. Là có thể đóng vai trò của bà mẹ của trời đất. Bà mẹ của trời đất. Cái đạo đó, tao đó là nó có trước trời đất. Nó rất là vắng lặng. Nó độc lập. Nó không có thay đổi. Nó đi khắp nơi mà không có mệt mỏi. Nó có thể gọi, nó có thể coi như là bà mẹ của trời và đất. Tôi không biết tên của nó là gì, tạm gọi là đạo, và miễn cưỡng gọi nó là đất. Có cái dễ thương, có cái hay ấy, là trong khi Tây phương coi thượng đế là đàn ông, thì ở đây Đông phương coi thượng đế, coi đạo là đàn bà, gọi đó là không gọi là Our Father mà gọi là Our Mother. Đạo là mẹ của vạn vật, chứ không phải là cha. Bên này là God the Father thôi, còn bên kia là God the Mother, mẹ của trời đất. Hai cái văn hóa có cái tư duy khác nhau. Vậy thì ở trong văn hóa Cơ đốc giáo mình thấy God như là tự tánh, the ontological ground. Và nếu là tự tánh thì giữa tạo hóa và tạo vật nó phải có liên hệ.
và có thể tìm ra được tạo vật, tạo hóa ngay trong tạo vật. Còn nếu mà có một cái nhìn nhị nguyên á, lưỡng nguyên mà nói tạo hóa là hoàn toàn khác tạo vật thì người ta không thể nào hiểu được. Ở trong đạo Phật thì rất rõ, tìm Phật ở đâu? Tìm ngay nơi chúng sanh. Thì nếu cùng một cái cách nhìn đó thì tìm Thượng Đế ở đâu? Thì phải tìm nơi chính bản thân của mình. Mà trong Cơ Đốc giáo cũng có cái hạt giống của cái tuệ giác đó, tức là God is in our heart, nằm ở trong mình. Thành ra vượt được cái lưỡng nguyên. Nhưng mà giữa cái ngữ nghĩa và cái thực thể học, bản thể học, nó có cái gọi là epistemology. Là nhận thức luận. Đặt vấn đề ra là cái đó, cái bản thể đó, nó có nằm trong cái khả năng nhận thức của con người hay là không. Thành nó chia ra làm hai phe, một phe gọi là cognitivism, một bên là non-cognitivism, tức là khả nhận thức hay là bất khả nhận thức luận. Ở trong thiền á, thì nói rằng là những cái đó là không thể nào dùng lời nói để nói ra được. Thiền học á, Zen á, là nói rằng là dĩ tâm truyền tâm, lấy trái tim mà từ trái tim mà truyền sang cho trái tim. Bất lập văn tự, tức là không ý cứ, không tạo dựng ở trên chữ nghĩa, trên ngôn ngữ, trên văn tự. Bất lập văn tự. Giáo ngoại biệt truyền bất lập văn tự. Giáo ngoại biệt truyền tức là được trao truyền lại ngoài những cái sự giảng dạy, không căn cứ trên ngôn ngữ và danh từ, gọi là bất lập văn tự. Giáo ngoại biệt truyền bất lập văn tự, trực chỉ nhân tâm, tức là chỉ thẳng vào trái tim của con người, kiến tánh thành Phật. Kiến tánh tức là thấy được cái bản chất này, cái tự tánh này để thành Phật, gọi là thiền là như vậy. Vì vậy trên thiền tông á, cái bản chất của nó là không có bị kẹt vào ngôn ngữ, không có bị kẹt vào danh từ, dầu là danh từ Phật hay danh từ Pháp. Và khi mình đi học đạo thì trước hết mình muốn hiểu Phật là cái gì, Pháp là cái gì, Tăng là cái gì. Rồi người ta cho mình một cái định nghĩa thế nào là Phật, thế nào là Pháp, thế nào là Tăng. Rồi mình bị kẹt vào đó, mình bị kẹt vào những cái gọi là giả danh, conventional designation. Phật của mình chỉ là một giả danh thôi. Và hàng ngày mình sống mình lại mình cầu nguyện với một cái giả danh thôi. Cái chuyện này nó cũng đúng với là God, với là Thượng Đế. Và vì vậy cho nên bất lập văn tự tức là thoát khỏi những cái danh từ, thoát khỏi những cái chữ nghĩa. Tại chữ nghĩa nó làm cho mình đi lún sâu vào trong cái vũng bùn của cái mê lộ của
của danh từ, mình đi ra không có được nữa. Vì vậy cho nên khi mình sử dụng những danh từ mình phải cẩn thận lắm. Mình là thiền sư hay là mình thiền sinh, mình cũng phải cẩn thận lắm. Nếu không thì cả thầy cả trò đều bị kẹt vào hết. Ví dụ có một người tới hỏi thiền tuệ trung thượng sĩ ngữ lục, tuệ trung thượng sĩ là pháp thân thanh tịnh làm sao? Tại vì thường ngày cúng cơm mình nói là cúng dường thanh tịnh pháp thân tỳ lô giá na Phật, thì pháp thân thanh tịnh là gì? Thì theo nguyên tắc pháp thân là cái bản thể, là cái siêu việt ra khỏi những cái ý niệm thanh tịnh với không thanh tịnh, không dơ cũng không sạch, mà nói pháp thân là sạch là trật rồi. Cho nên tuệ trung thượng sĩ nói pháp thân thanh tịnh là cái đống nước tiểu đó, cái vùng nước tiểu đó, để cho người ta thoát ra khỏi cái danh từ thanh tịnh. Và có một vị thiền sư có một hôm khai thị cho đại chúng, nói rằng là: này quý vị, tôi rất là dị ứng với là cái danh từ Phật. Tôi dị ứng với cái danh từ Phật lắm. Bất đắc dĩ tôi mới phải dùng chữ Phật thôi. Chữ đó nó gây ra nhiều hiểu lầm lắm. Vì vậy cho nên mỗi khi mà tôi phải mở miệng tôi dùng chữ Phật rồi thì tôi phải vô trong phòng tôi súc miệng 3 lần để cho nó sạch cái miệng của tôi. Nói dữ vậy đó. Làm giống như là mình nói cái đó ra nó dơ cái miệng của mình. Và đó là cái cách của thiền sư nói chuyện. Là cái mục đích là để cho những người nghe đừng có bị dính vào một cái giả danh. Tôi rất là dị ứng với cái danh từ Phật. Mỗi khi mà tôi bắt buộc phải dùng cái danh từ đó rồi thì tôi phải đi vào trong phòng tắm, tôi súc miệng 3 lần thì tôi mới chịu nổi. Ông nói vậy. Thì bữa đó người ta bị sốc nhiều lắm. Giống như Phật là cái gì hối bình cùi, bình sida là vậy đó. Thì có một vị đệ tử mới đưa tay lên nói: con cũng vậy, mỗi khi mà con nghe thầy nói chữ Phật, con phải ra ngoài sông con rửa lỗ tai của con 3 lần thì con mới chịu nổi. Tức là chứng tỏ rằng cái thầy đó và đệ tử đó nó thoát ra khỏi được cái danh từ, nó không có bị kẹt vào danh từ. Còn kẹt vào danh từ là còn khổ. Và thiền là một cái discipline, một cái truyền thống. Trong đó mình muốn tiếp cận với sự thật mà không có bị kẹt vào cái danh từ nhiều. Và vì vậy cho nên cái vấn đề đặt ra là những cái chữ nghĩa mà mình dùng đó, làm sao mình đừng có bị kẹt vào nó. Cái vấn đề đặt ra là những cái đó mình có thể dùng cái trí năng của mình mà đạt tới được hay không, hay là phải dùng tới một cái trực giác nào đó, một cái trí tuệ nào đó thì mới, cái đó là phạm vi của nhận thức luận, là epistemology. Mà trong đạo Phật có cái trí tuệ gọi là vô phân biệt trí, the wisdom of non-discrimination. Và khi mà sử dụng được cái vô phân biệt trí đó thì không có cái thấy nhị nguyên nữa. Ví dụ như là cái chủ thể và cái đối tượng, hai cái không phải là hai thực tại nó nằm ngoài nhau nữa, mà chủ thể và đối tượng là nó nương vào nhau mà biểu hiện. Có một triết gia gần như là một nhà đạo học tên là Trang Tử. Này còn đi xa hơn Lão Tử. Trang Tử nói rằng là thiên địa với mình á là nương vào nhau mà biểu hiện ra. Thiên địa giữ ngã tịnh sinh.
thiên địa giữ ngã tình sinh. Vạn vật giữ ngã đồng nhất. Tức là trời đất với mình á, là nương vào nhau mà cùng biểu hiện ra. Không có mình, không có trời đất, không có trời đất thì không có mình. Thì cái thấy đó nó cũng rất gần với cái thấy tương tức. Cái đối tượng và cái chủ thể. Cái ngã đây có thể gọi là cái đối tượng, cái chủ thể, mà thiên địa đây có thể là cái đối tượng. Chủ thể và đối tượng nó cùng phát hiện ra một lần tình sinh. Vạn vật tức là tất cả các hiện tượng như là núi sông cây cỏ trăng sao, với ta là cùng. Everything share with us, the oneness, đồng nhất. Mình với vạn vật không phải là hai cái thực tại riêng biệt. Mình không phải là chủ thể nhận thức và vạn vật không phải là đối tượng nhận thức. Đối tượng nhận thức và chủ thể nhận thức là nó nương vào nhau để phát hiện cùng một lần. Thì cái thấy của Tráng Tử nó rất là gần với cái thấy của bên đạo Bụt. Mình có thể dịch là all things together with us share the oneness. We are the same thing. Và vì cho nên nhìn cái kia mình phải thấy mình, và nhìn mình phải thấy cái kia. Tức là không có cái nhìn khách quan nữa. Thì ở ngoài đời á, khi mà họ nói về đạo đức học, họ đã đi rất là sâu. Họ đi sâu vào phạm vi ngữ nghĩa học, nhận thức, thuần và bản thể học trong đạo Phật. Cái nền tảng của giới nó rất là sâu. Và nếu mình không có học những cái này thì mình chưa có thể nắm vững được giới. Và nếu mà mình không có đạt tới cái này thì mình sẽ bị kẹt vào những danh từ trong giới. Và càng học từng nào thì càng rối loạn từng đó. Càng học nhiều từng nào thì càng rối loạn từng đó. Thành ra chúng ta sắp có Đại Giới Đàn mùa xuân mới. Chúng ta sẽ ngưng một vài buổi giảng về chủ đề con đường của Bụt. Nhưng mà xin các vị ở trong ban biên tập tìm cách để mà cho công việc biên tập nó được tiếp tục. Mình phải đi tới giới thứ 4. Mình còn giới thứ 5 và còn 14 giới thực hiện nữa. Và tất cả những đó mình sẽ ráng làm sau Đại Giới Đàn để cho mình có thể thành công được vào cái ngày mà mình chấm dứt khóa tu mùa đông. Làm được không?